Chuyên mục Trang thơ của cán bộ hội viên. Kính thưa quý vị và các bạn, trong chuyên mục trang thơ kỳ này, tạp chí xin được gửi tới quý vị và các bạn hai bài thơ của hai tác giả Đàm Quyết Tiến, Hội Người Mù huyện Phúc Thọ và Quý Hùng, Hội Người Mù quận Tây Hồ. Sau đây, mời quý vị và các bạn đến với bài thơ thứ nhất, Hà Nội tháng 10, tác giả Đàm Quyết Tiến. Tháng 10 có gió heo may, có ngày giải phóng, cờ bay rợp trời. Gặp nhau nước mắt nụ cười, quân đi như sóng, người người hân hoan. Còn đâu kiếp sống lầm than, thực dân quét sạch, đập tan xích xiềng. Tự do, độc lập thiêng liêng, Thăng Long một cõi, linh thiêng ngàn đời. Điện Biên Phủ, máy bay rơi, mặt hồ xác pháo đài rơi trình ình. Bình minh, Hà Nội vươn mình, nhà cao điện sáng lung linh khoảng trời. Mùa thu nhớ mãi tháng 10, thủ đô giải phóng, bầu trời xanh trong. Bài thơ thứ hai, Khoảng lặng mùa thu, tác giả Quý Hùng, Hội Người Mù, quận Tây Hồ. Mùa thu trôi đến hững hờ, gió se se lạnh bên bờ hồ Tây. Không còn nghe thấy đó đây, tiếng ve kêu giữa hàng cây bên đường. Mặt hồ lóng lánh ánh gương, soi cho hàng liễu vấn vương quanh bờ. Tiếng chuông thong thả hững hờ, trong ngôi chùa cổ thở ơ sự đời. Không gian tĩnh lặng không lời, vơi đi bao nỗi thiệt thòi bon chen. Dù cho quanh chỉ màu đen, tĩnh tâm tìm lại ánh đèn tương lai. Cuộc đời còn lắm chông gai, nhẹ lòng ta bước cùng ai trên đường. Thoáng bay trong gió mùi hương, từ cây hoa sữa nhớ thương đêm về. Xa xa gió thổi triền đê, bâng khuâng khoảng lặng hướng về ngày mai. Dù cho ngày tháng phôi phai, mùa thu sẽ mãi nhớ hoài trong tôi.